Con biết theo Ngài là hàng ngày vai mang thập giá. Con biết theo Ngài thì cuộc đời sẽ mãi lìa xa. Từng bước theo Ngài, mong gì cuộc sống phồn vinh, mong gì một chút lợi danh, mong gì ngày mai tươi sáng. Dẫu vẫn biết rằng theo Ngài nhiều lúc ê chề, dẫu vẫn biết rằng theo Ngài trần gian chán chê, nhưng không theo Ngài, con biết theo ai bây giờ? Cho dầu bao nhiêu đắng cay, con đây vẫn bước theo Ngài. Bỏ Ngài mà đi, con sẽ theo ai bây giờ? Bỏ Ngài mà đi, ai sẽ cho con sự sống? Bỏ Ngài mà đi, dầu đời ngập ánh vinh quang, dầu đời phủ kín cao sang, nhưng mai kia vẫn như cho tàn. Con cảm ơn Ngài đã một lần cho con sự sống. Con cảm ơn Ngài đã dù tình thắp sáng niềm tin. Từng bước trên đời, đêm ngày cuộc sống nổi trôi, hay là từng phút đổi thay, con vẫn cậy trong nơi Chúa. Dẫu vẫn biết rằng theo Ngài nhiều khúc đoạn trường, dẫu vẫn biết rằng theo Ngài sầu đau vẫn vương, nhưng không theo Ngài, con biết theo ai bây giờ? Trên đời không ai nhớ cho con đây sống mãi muôn đời. Bỏ Ngài mà đi, con sẽ theo ai bây giờ? Bỏ Ngài mà đi, ai sẽ cho con sự sống? Bỏ Ngài mà đi, dẫu đời ngập ánh vinh quang, dẫu đời phủ kín cao sang, nhưng mai kia vẫn như cho tàn. We hope that this gift will be a special one to him, as it is a symbol of the suffering of the Palestinian people. Palestinian officials are looking to the Pope's visit to bolster their bid for statehood. They're pleased he's traveling from Jordan directly to the West Bank. Pope Francis is the fourth Roman Catholic pontiff to visit the Holy Land. Đã có một lần nhìn người đời hôm nay hạnh phúc, đã có một lần nhìn Phật mình sao mai khổ đau. Vì trước nhân Ngài dâng Ngài cuộc sống của con, mong Ngài đổ xuống hồng ân cho đời con không xa Chúa. Dẫu vẫn biết rằng theo Ngài là giống như Ngài, Thánh giá chính là con đường Ngài đã bước đi. Nhưng không theo Ngài, con biết theo ai bây giờ? Duy Ngài trên nơi thế gian, cho con mãi sống muôn đời. Bỏ Ngài mà đi, con sẽ theo ai bây giờ? Bỏ Ngài mà đi, ai sẽ cho con sự sống? Bỏ Ngài mà đi, dẫu đời ngập ánh vinh quang, dẫu đời phủ kín cao sang, nhưng mai kia vẫn như cho tàn. Con vẫn tin rằng Ngài là đường cho con lần bước. Con vẫn tin rằng Ngài là đèn soi sáng đời con. Lạy Chúa nhân hiền, cho đời con vững niềm tin, cho hồn con mãi cậy trông. Đêm ngày lòng con yêu Chúa, dẫu có thế nào con nguyện cùng bước theo Ngài. Bóng tôi phủ đầy,
bên Ngài trào dâng sướng vui. The Pope was asked Ai đi theo Ngài trip. hạnh phúc mai sau trên trời, duy Ngài trên nơi thế gian cho ta sống mãi muôn đời. Bỏ Ngài mà đi, con sẽ theo ai bây giờ? Bỏ Ngài mà đi, ai sẽ cho con sự sống? Bỏ Ngài mà đi, dầu đời ngập ánh vinh quang, dầu đời phủ kín cao sang, nhưng mai kia vẫn như tro tàn. Bỏ Ngài mà đi, dầu đời ngập ánh vinh quang, dầu đời phủ kín cao sang, nhưng mai kia vẫn như tro tàn. أجواء مدينة بيت لحم قادمة من المملكة الأردنية الهاشمية، حيث سيبدأ قداسته زيارات تقل الموكب البابوي، حيث ستهبط هذه الطائرات في مهبط الطائرات هنا في مدينة بيت لحم. بعد ذلك سيتوجه الموكب البابوي من مقر الرئاسة في مدينة إذا البابا قداسة البابا الآن يهبط من الطائرة. هو الآن في مهبط الطائرات. الآن كبار رجال الدين المسيحي. Pope Francis arrives in Tel Aviv. He crouches as he steps out of a helicopter to be greeted by Israeli President Shimon Peres and Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. He's here to re-invite the Israeli and Palestinian presidents to pray for peace at the Vatican. I would like to invite you, Mr. President and President Mahmoud Abbas, to take part with me in an intense prayer session invoking God to bestow the gift of peace. Mahmoud Abbas, ad elevare insieme con me un'intensa preghiera. Israeli President Shimon Peres. Israel is a Jewish and democratic state where we live in coexistence within our borders and continue to search for peace beyond them. We shall not allow anybody to violate this commitment. Prime Minister Benjamin Netanyahu says Israel safeguards all faiths. Your Holiness, in the heart of the Middle East, the turbulent and violent Middle East, where Christians are often persecuted, Israel is an island of tolerance. We safeguard the rights of all faiths. We guarantee freedom of worship for all. And we are committed to maintaining the status quo at the holy sites of Christians, Muslims, and Jews. Pope Francis had invited the Israeli and Palestinian presidents to come to the Vatican to pray for peace earlier at a Mass in Bethlehem. Pope Francis at a Palestinian refugee camp near Bethlehem is calling for peace. Estoy muy contento de visitarlos. I'm so happy to be with you. Tienen muchas cosas. I can see that you have many things inside your hearts, so I say I am with you. Conceda todo lo que están deseando. Pero sepan una cosa. I would like to tell you something important. Violence only begets violence. Violence can only be defeated through peace. And peace is achieved through hard work and dignity on the path forward. There are nearly 750,000 registered refugees in the West Bank.
We, the Palestinian children, have not yet lost hope. Your visit to the refugee camp is a good step, which gives us faith and trust in having our right to live with peace in the Holy Land. Francis delighted his hosts, giving support for their bid for full statehood recognition in the face of a paralyzed peace process. Some children here say they've never seen the sea. Palestinians living in the landlocked West Bank cannot access the Mediterranean coast without an Israeli permit. Pope Francis makes a surprise stop at the Wall Palestinian Sea as a symbol of Israeli oppression. It's an image set to become one of the most emblematic of his trip. He stood at a spot where someone had sprayed in red paint, "Free Palestine." Above his head, graffiti in broken English reading, "Bethlehem looked like Warsaw Ghetto." Israel says the barrier, erected 10 years ago during a series of Palestinian suicide bombings, is needed to secure its security. Palestinians see it as a bid by Israel to partition off territory and grab land they want for their future state. At a mass in Bethlehem, he invites the Israeli and Palestinian presidents to come to the Vatican to pray for peace. In this place where the Prince of Peace was born, I wish to direct an invitation to you, Mr. President Mahmoud Abbas, and to Mr. President Shimon Peres, to hold together with me an intense prayer to invoke from God the gift of peace. I offer my house in the Vatican to host this meeting of prayer. All of us desire peace. The invitation comes a month after U.S.-backed talks aimed at ending the Middle East conflict collapsed.